Oh my god, đồ ăn Việt Nam ngon nhất nát. Hôm nay Nam nấu cho vợ ăn nha. Trong nấu gì đấy? Trong nấu bò kho. À ghê, nhà có cần phụ giúp không? Không, ngày phụ nữ mà. Trong nấu cho vợ ăn. Ghê, chuyên nghiệp quá ta, có biết nấu không đấy? Đơn giản lắm. Xong. Đây nha, xong rồi vợ. Ôi ngon thế, cảm ơn chồng nha. Ngon không? Đúng không? Ngon Wow. cách. Ngon nhất nhất luôn. Ngon quá. Làm bò kho quá dậy với Nam. Mềm không? Ngon lắm. Đồ ăn Việt Nam ngon nhất nát. Ngon lắm đâu á? Ngon nhất nát.